Tới hôn. Và ngay sau đây thì xin mời chúng ta cùng tiếp tục trở lại với chương trình văn nghệ để chúc phúc trăm năm cho cô dâu và chú rể. Và xin mời tiếng hát của Hồ Nhân. Ngay sau đây xin mời chúng ta cùng đến với Hồ Nhân, là một ca sĩ đến từ ban nhạc hương quê chúng tôi, qua ca khúc Mãi Mãi Bên Em. Xin mời chúng ta hãy dành cho Hồ Nhân một tràng pháo tay thật nồng nhiệt được không ạ? Vâng, xin được chân thành cảm ơn rất nhiều. Vâng, thì hôm nay Hồ Nhân rất là hân hạnh khi đã được là một người góp phần dự vào buổi lễ của anh chị Khánh và anh Phúc. Thì Hồ Nhân rất là lấy làm hạnh diện và vinh dự vì mình đang được đứng trước hai người quá là xinh đẹp ngày hôm nay và hai người quá là hạnh phúc ngày hôm nay, đúng không quý vị? Xin quý vị cùng cho một tràng pháo tay thật lớn để ủng hộ cho Hồ Nhân và ủng hộ cho hai anh chị và chúc phúc cho hai anh chị trọn đời bên nhau. Và tiếp tục chương trình ca nhạc thì Hồ Nhân xin gửi tới một ca khúc được mang tên Mãi Mãi Bên Nhau, một ca khúc được sáng tác bởi nhạc sĩ Đỗ Hiếu. Xin mọi người cùng lắng nghe. Em là ai giữa cuộc đời này? Em từ đâu bước đến nơi đây? Làm tôi say, làm tôi khát khao, trao nhau tin yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương? Đừng ai chỉ vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau, dòng đời cuốn xoay, thắm lúc người ta giận hờn tìm dùng tiếng yêu thương. Đừng ai chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau, dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra lúa thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi lời. Sẽ mãi chờ che cho em một đời về sau, mãi luôn đi cho em một bờ vai ấm êm. Anh vẫn mãi mãi không rời rời. Do you wanna marry me? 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 Do you wanna marry me?
Vâng, thật là tuyệt vời. Xin được chân thành cảm ơn Hồ Nhân rất nhiều. Và xin chúc cho tiếng hát của Hồ Nhân sẽ ngày càng bay cao và bay xa hơn nữa, và thành công hơn nữa trong đam mê sự nghiệp của mình.